tuyển Việt Nam thắng lớn, các đối thủ dè chừng. Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo có chiến thắng lớn nhất ở loạt trận đầu tiên vòng bảng AFF Cup 2022, trong khi các đối thủ sẽ và có thể gặp nhau đều thận trọng với những toan tính kỹ lưỡng. Đội tuyển Việt Nam, VN, vừa có trận ra quân đại thắng chủ nhà Lào yếu hơn với tỷ số của một ván tennis 6 bàn không gỡ. Sau trận đấu, huấn luyện viên Park Hang-seo cho biết ông hài lòng và nhắn nhủ các học trò cần phải cố gắng hết sức trong mọi trận đấu. Về Hà Nội phục ở sân nhà chờ Malaysia, ông thầy người Hàn Quốc đã tung ra đội hình mạnh nhất và trong hiệp 1 có 2 bàn dẫn trước do công của Tiến Linh và đội trưởng Hùng Dũng. Thầy Park tiết lộ hiệp 2, ông cho cầu thủ đá chậm dụ Lào dâng cao và tiếp tục có 4 bàn thắng của Văn Hậu, Tấn Tài, Văn Toàn, Văn Thành. Các chân sút của Việt Nam kiểm soát bóng vượt trội 70,1%, tung ra 27 pha dứt điểm, có 8 lần trúng đích trong lúc Lào chỉ có 2 cú sút. Việt Nam dẫn đầu bảng B với 6 bàn thắng trong khi đối thủ lớn cùng bảng là Malaysia nhọc nhằn qua mặt chủ nhà Myanmar 1-0 và may mắn không để thủng lưới. Với cú phạt đền hỏng của đối thủ, thầy trò ông Park nghỉ lượt trận ngày 24 tháng 12 và trận tiếp theo sẽ gặp Malaysia trên sân Mỹ Đình ngày 27 tháng 12. Thầy Hàn dặn dò các cầu thủ cải thiện một số điểm yếu để giành kết quả tốt trước Malaysia, cũng là lần đầu tiên ông đối đầu với đồng hương Kim Ban Gong. Rất khó cho Malaysia gây địa chấn ở sân Mỹ Đình sau 2 lần gần nhất ở AFF Cup 2018. Họ từng thua tại vòng bảng 0-2 và chung kết lượt về 0-1, hòa chung kết lượt đi 2-2 trên sân Bukit Jalil. Đó là chưa kể ở vòng loại lượt đi World Cup 2022 Malaysia tiếp tục thua 0-1. Huấn luyện viên Kim Ban Gong sau trận thắng Myanmar 1-0 đã cho biết sẽ dồn sức thắng trận thứ 2 ở sân nhà tiếp Lào ngày 24 tháng 12, trước khi tính toán trận làm khách trước Việt Nam với mục tiêu ít nhất là có 1 điểm rời sân Mỹ Đình. Đây là một thách thức lớn cho ông Kim vì sau trận khai cuộc, dàn tuyển thủ Malaysia với nhiều gương mặt trẻ và nhập tịch cho thấy họ chơi không sáng sủa như các đồng nghiệp Việt Nam. Học trò ông Kim cũng mất sức nhiều hơn ở trận gặp Lào và chỉ có 2 ngày di chuyển đến làm khách ở sân Mỹ Đình, trong khi Việt Nam có đến 5 ngày nghỉ. Còn nhớ ở AFF Cup năm ngoái, Malaysia không thể vào bán kết khiến huấn luyện viên Tan Cheng Hoe phải từ chức. Thái Lan muốn gặp Malaysia ở bán kết. Huấn luyện viên Manopol King cùng tuyển Thái Lan ở bảng A sau khi đánh bại Brunei 5-0 trên sân trung lập Malaysia, trong đó gồm 3 bàn ở những phút cuối, đã nhìn nhận cơ hội gặp Malaysia tại bán kết rất cao. Ông Pol King đánh giá đối thủ này mạnh hơn nhiều dưới sự dẫn dắt bởi huấn luyện viên người Hàn Quốc Kim Ban Gong. Malaysia là ứng cử viên vô địch AFF Cup 2022, ông Pol King chia sẻ, rõ ràng Malaysia không dễ chơi, đặc biệt khi thể thức thi đấu có các trận sân nhà và sân khách. Malaysia có sức mạnh phi thường khi chơi trên sân nhà, nhưng hy vọng chúng tôi có thể gặp họ ở bán kết. Vậy là ông Pol King có ý nói bảng B theo dự tính và cũng là mong muốn của ông là Việt Nam và Malaysia vào bán kết, còn thầy trò ông muốn gặp Malaysia tại bán kết hơn. Thật lạ khi người Thái từng qua mặt tuyển Việt Nam ở bán kết AFF Cup năm ngoái nhưng lại rất mong gặp Malaysia hơn. Trong khi đó, Indonesia cũng ở bảng A nghỉ lượt trận đầu và hôm nay, ngày 23 tháng 12, mới ra quân, tiếp khách Campuchia. Huấn luyện viên Shin Tae-yong cho biết, các học trò phải cảnh giác không chỉ với Campuchia, mà còn để tâm đến Thái Lan ở cùng bảng A và Việt Nam tại bảng B. Có lẽ ông Shin đã nghĩ ra hơn đến bán kết AFF Cup khi đánh giá Việt Nam và Thái Lan là 2 đối thủ khó khăn nhất của Indonesia ở mùa này. Nhà cầm quân người Hàn Quốc phân tích 2 đối thủ lớn sở hữu hệ thống bóng đá tốt nhất Đông Nam Á và trong đội hình có những cầu thủ giỏi. Tuy nhiên, huấn luyện viên Shin Tae-yong lần này rất quyết tâm giúp học trò đăng quang AFF Cup sau 6 lần về nhì và mới nhất. Hồi năm ngoái thua Thái Lan 2-6 sau 2 loạt trận chung kết. Quang Hải và Hồng Duy sớm trở lại, Bùi Tiến Dũng đã âm tính với Covid-19. Đêm 22/12, đội tuyển Việt Nam đã từ Lào trở về Hà Nội, nhưng buổi chiều cùng ngày vẫn ra sân tập luyện bình thường tại Viêng Chăn. Nhóm cầu thủ đá chính trong trận thắng Lào 6-0 ở lại khách sạn tập các bài hồi phục thể lực và vật lý trị liệu. Còn nhóm dự bị hoặc chơi ít hơn ra sân tập theo giáo án tăng cường dưới sự điều hành của trợ lý Lee Giang Jin. 2 trường hợp chấn thương là Quang Hải, thay ra, sau phút 30 trận gặp Lào, sau khi trụ Murray đã xác định do quá tải bị căng cơ. Tương tự Hồng Duy ngồi ngoài và cả hai sẽ tập luyện bình thường sau 1 ngày nghỉ dưỡng. Trung vệ Bùi Tiến Dũng xét nghiệm âm tính với Covid-19 cũng trở lại đội tuyển trước trận tiếp Malaysia ngày 27 tháng 12.